Tiêu Chiến tổ chức một bữa tiệc mừng nhận giải thưởng và Dương Tử cũng đến dự đã thu hút sự chú ý trên mạng, mọi người tò mò về danh tính của người bạn chu đáo và hào phóng này. Gần đây, cư dân mạng bắt gặp đoàn làm phim của Dương Tử ở Hành Điền. Ban đầu họ chỉ muốn xem nữ diễn viên trông lộng lẫy như thế nào ngoài đời, nhưng lại thích thú với một ghi chú trên xe đẩy thức ăn. Ghi chú đó ghi rõ, bạn của chị Di, người bạn của chị Di này thực tế là người chi tiêu hào phóng nhất trong giới giải trí, không chỉ cung cấp trà sữa và bánh mì kẹp thịt cho toàn bộ đoàn làm phim mà còn thường xuyên chiêu đãi họ hải sản hào hạng và súp Phật địch. Điều này đương nhiên đặt ra câu hỏi, ai là ông trùm bí ẩn chi tiêu xa hoa như vậy mà lại không chịu để lộ danh tính. Trong khi đó, ở một góc khác của ngành giải trí Trung Quốc, Tiêu Chiến đang phác họa một phiên bản chibi của Khí Hạc trên phim trường 10 ngày kết thúc, tỉ mỉ ghi chú rằng anh đã trả tiền cà phê latte và nước cam cho toàn bộ đoàn làm phim. Một chiếc khăn trải bàn đơn giản được vẽ chi tiết hơn cả đạo cụ trên phim trường. Cả hai đều là những ngôi sao hàng đầu, và cả hai đều nổi tiếng với lối sống xa hoa, nhưng cách đối xử với nhau trên phim trường của Dương Tử và Tiêu Chiến, dù khác biệt rõ rệt, lại tiết lộ một nguyên tắc cơ bản tương đồng đáng ngạc nhiên. Bạn bè của Dương Tử từ lâu đã là một bí ẩn chưa được giải đáp trong giới giải trí. Dù quay phim Vẻ đẹp thôn quê hay những bộ phim trước đó như Câu chuyện của Thành Hoàn và Nhà tâm lý học, bất cứ nơi nào Dương Tử đến, bữa ăn của đoàn làm phim dường như mất đi linh hồn, bởi vì bụng của mọi người đã bị bạn bè của Dương Tử chiếm trọn. Có lần, trong một buổi quay phim khuya, Dương Tử đã bí mật gọi hàng chục cốc trà sữa nóng. Khi đưa đồ ăn cho đội phụ trách đạo cụ và ánh sáng, cô ấy thậm chí còn dùng giọng điệu kiểu xã hội đen, nói rằng bữa ăn khuya tối nay là do bạn tôi đãi, mọi người cố gắng hết sức và chúng ta kết thúc sớm nhé. Lúc đó, các nhân viên, những người ban đầu đang cáu kỉnh vì làm việc muộn, không thể nhịn được cười. Hành động tiêu tiền để mua hạnh phúc này không bao giờ là cách để Dương Tử xây dựng hình tượng, nó giống như một bản năng không thể ngăn cản. Cô ấy thậm chí còn lấy điện thoại ra để thanh toán hóa đơn tại bữa tiệc kết thúc quay phim, thản nhiên nói, hôm nay không cần tìm bạn tôi nữa, chỉ cần quẹt thẻ của tôi thôi. So với tính cách hào phóng và thẳng thắn của Dương Tử, cách đối xử với người khác của Tiêu Chiến lại toát lên vẻ dịu dàng thầm lặng. Trên phim trường Biển trong giấc mơ, anh ấy đã gây sốt trên mạng xã hội vì tự tay viết thiệp cảm ơn cho toàn bộ đoàn làm phim. Trong 10 ngày kết thúc, anh ấy thậm chí còn thể hiện tài năng của mình bằng cách viết lên khăn trải bàn. Hôm đó, nhiệt độ ở Bắc Kinh giảm mạnh và Tiểu Trọng đã đích thân mua hơn 100 cốc cà phê nóng và súp ấm, mang đến phim trường. Để giúp mọi người nhanh chóng tìm thấy thứ mình muốn, anh nhặt một tấm bảng vẽ và bút màu bị bỏ lại của đoàn làm phim rồi ngồi xổm xuống vẽ. Đầu tiên, anh phác họa một phiên bản chibi của Kỳ Hạ đang giơ ngón tay hình chữ V bằng những đường nét đơn giản, thậm chí còn vẽ được nốt ruồi đặc trưng dưới môi của nhân vật một cách hoàn hảo. Bên cạnh đó, anh viết, chúc may mắn trong ngày làm việc đầu tiên, cùng uống gì đó nóng hổi để làm ấm người nhé. Ấn tượng nhất là anh đã mô tả tỉ mỉ đặc điểm của từng loại đồ uống, chẳng hạn như cà phê sữa hơi đắng nhưng sảng khoái, và nước cam giàu vitamin C. Theo lời kể của nhân viên phim trường, tấm bảng vẽ sau đó được trợ lý sản xuất của đoàn phim cất giữ cẩn thận. Người này nhận xét khi làm vậy, đây không chỉ là một thương hiệu, đây là một tác phẩm nghệ thuật, chắc chắn nó sẽ đáng giá cả một gia tài nếu được giữ làm kỷ niệm. Tiêu Chiến cũng thể hiện sự chu đáo đáng kinh ngạc này trên phim trường Ngọc Sương Giao. Vào giữa mùa hè, anh không chỉ mua kem cho cả đoàn làm phim mà còn dán những lời khuyên hữu ích tự vẽ lên từng tủ đông. Sự tôn trọng bình đẳng này thường cảm động hơn cả tiền bạc. Trong ngành giải trí, một nơi có thứ bậc rõ ràng và danh vọng, nhiều ngôi sao lớn thậm chí không nhớ tên của các diễn viên quần chúng, chứ đừng nói đến việc tự tay vẽ biển hiệu cho họ. Tuy nhiên, Tiêu Chiến dường như không bao giờ coi mình là hơn người. Cho dù đó là chuyên viên trang điểm, nhà tạo mẫu hay thành viên đoàn làm phim phục vụ trà và nước, bất cứ ai nhận đồ ăn từ anh đều nhận được lời cảm ơn chân thành, cảm ơn vì sự vất vả của bạn. Tiêu Chiến ban đầu chỉ là một sinh viên thiết kế bình thường. Vào thời gian rảnh, anh ấy nhận làm người mẫu ảnh để kiếm thêm tiền tiêu vặt. Anh ấy chưa bao giờ nghĩ đến việc trở thành diễn viên. Năm 2015, trong buổi thử giọng cho một chương trình tìm kiếm tài năng, đạo diễn đã nhìn thấy ảnh của anh ấy trên mạng, thấy anh ấy có vẻ ngoài ưa nhìn và nổi bật và đã mời anh ấy tham gia. Dương Tử từng nói một số điều khi làm việc với anh ấy cách đây khá lâu và giờ dường như tất cả đều đã trở thành sự thật. Mọi người đang dần hiểu những gì cô ấy nói hồi đó. Anh ấy đã vượt qua 15.000 thí sinh trên toàn quốc để lọt vào top 16. Người này chưa từng tham gia bất kỳ lớp học hát, nhảy hay diễn xuất nào, anh ấy hoàn toàn dựa vào sự sợ hãi bẩm sinh trước ống kính máy quay. Tiêu Chiến ra mắt với tư cách là giọng ca chính của nhóm nhạc nam, phát hành album cùng nhóm và tham gia nhiều chương trình giải trí. Vào thời điểm đó, cả nhóm lẫn anh đều chưa nổi tiếng và không nhiều người biết đến họ. Ông cũng đảm nhận một số vai nhỏ trong phim điện ảnh và truyền hình, chẳng hạn như một vai diễn ngắn trong Monster Hunt, nơi ông biến mất trong chớp mắt. Khi Tiêu Chiến mới bước chân vào ngành giải trí, hầu như không ai biết đến anh.
Anh không có người hâm mộ cũng không có nguồn lực dồi dào, thậm chí cả những người trong ngành cũng cho rằng anh sẽ không trụ được lâu. Năm 2019, mọi thứ đã thay đổi. Vai diễn chính của anh trong bộ phim truyền hình giả tưởng Trần Tình Lệnh đã giúp khán giả nhớ đến nhân vật Ngụy Vô Tiện. Bộ phim đã đưa anh lên đỉnh cao sự nghiệp. Trước khi ra mắt, hầu như không ai nghĩ rằng Trần Tình Lệnh với sự tham gia của Tiêu Chiến sẽ thành công vang dội, nhất là khi dàn diễn viên không có bất kỳ ngôi sao nổi tiếng nào. Tuy nhiên, bộ phim đã trở thành hiện tượng ngay khi ra mắt, vượt qua 10 tỷ lượt xem và thậm chí thu hút khán giả ở nhiều quốc gia nước ngoài. Vai diễn Wei Wuxian đã trực tiếp giúp lượng người hâm mộ của Tiêu Chiến tăng thêm hàng chục triệu người. Trước đây anh là một diễn viên tương đối vô danh, nhưng vai diễn này đã đưa anh lên đỉnh cao của ngành giải trí. Kiểu hành vi chiều chuộng như thần thánh này không phải là hiếm trong ngành giải trí Trung Quốc, nhưng những người hành động với sự tận tâm vô tư như Dương Tử và Tiêu Chiến thực sự rất hiếm. Hồ Cát cũng nổi tiếng với sự chăm sóc, như ở viện dưỡng lão, anh lặng lẽ hâm nóng bữa ăn cho mọi người trên phim trường hoặc âm thầm dọn dẹp phòng thay đồ, bừa bộn trong khi những người khác đang bận rộn. Ngược lại, Hoàng Huyền lại là kiểu người âm thầm hoàn thành công việc. Anh ấy không nói nhiều, nhưng luôn chuẩn bị rất nhiều nước đóng chai và mang đến phim trường với nắp chai mở hé để mọi người dễ dàng lấy nước uống. Tại sao những ngôi sao hàng đầu lại nhiệt tình với những cử chỉ kiếm tiền tưởng chừng như nhỏ nhặt này? Câu trả lời có thể nằm ở phản hồi chân thực từ những nhân viên cấp dưới được hưởng những ưu đãi này. Một diễn viên quần chúng từng làm việc với Dương Tử đã chia sẻ trải nghiệm trên mạng xã hội. Hôm đó, một trận mưa như trút nước buộc đoàn làm phim phải dừng các cảnh quay ngoài trời và mọi người co cụm trong lều, ăn cơm hộp nguội. Dương Tử tiến đến với một chiếc ô đen và không nói một lời, đưa cho họ 2 túi gà rán nóng hổi, nói rằng, ăn đồ nóng đi, đừng để bị lạnh. Diễn viên quần chúng nói đó là món gà rán ngon nhất mà anh từng ăn. Đến nỗi sau này, khi bộ phim Câu chuyện của Thành Hoàn được phát sóng, anh ấy luôn nhớ về ngày mưa ấm áp đó mỗi khi xem lại một tập phim. Trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình, nơi các hoạt động đầu tư diễn ra thường xuyên, sự thành công hay thất bại của một tác phẩm thường quyết định sinh kế của vô số người. Khi người nổi tiếng mời người khác đi ăn, bề ngoài họ đang chi tiền để mua sự nổi tiếng, nhưng thực chất, họ đang đầu tư một khoản tiền tình cảm vô cùng quý giá. Khi đôi tay của một kỹ thuật viên ánh sáng run rẩy vì làm việc muộn đến tận đêm khuya, việc nhớ lại cốc ca cao nóng mà Tiêu Chế đích thân đưa cho anh ta hôm trước có thể giúp anh ta kiên nhẫn hơn để điều chỉnh ánh sáng sao cho hoàn hảo. Khi một trợ lý sản xuất thở hổn hển dưới cái nắng gay gắt vì mang vác thiết bị, việc nhớ lại chai nước khoáng lạnh mà Dương Tử mỉm cười đưa cho anh ta có thể khiến công việc của anh ta trở nên nhẹ nhàng hơn nhiều. Dòng tiền trong ngành giải trí luôn bí ẩn và rộng lớn, nhưng vài chục nghìn nhân dân tệ cho một bữa ăn chỉ là giọt nước trong đại dương đối với những ngôi sao hàng đầu với mức cát xê hàng chục triệu nhân dân tệ. Điều thực sự khan hiếm chính là sự đồng cảm để dành số tiền nhỏ bé đó cho người bình thường. Một nhà sản xuất nổi tiếng từng tiết lộ trong một cuộc phỏng vấn rằng khi tuyển chọn diễn viên, ngoài kỹ năng diễn xuất và độ nổi tiếng, họ còn tập trung vào uy tín trên phim trường của diễn viên. Một người nổi tiếng tôn trọng nhân viên dọn dẹp sẽ ít có khả năng cư xử kiêu ngạo hoặc từ chối diễn xuất trong quá trình quay phim, giúp dự án diễn ra suôn sẻ hơn. Điều này giải thích tại sao các tác phẩm của Dương Tử và Tiêu Chiến luôn giữ được độ nổi tiếng cao. Tin tức về việc Dương Tử ngất xỉu trên phim trường Người đẹp thôn quê đã khiến vô số cư dân mạng xúc động, nhưng ít ai để ý rằng chỉ vài khoảnh khắc trước khi ngã quỵ, cô ấy đã chỉ đạo trợ lý mua thêm áo khoác quân đội cho các bảo vệ trực đêm. Tiêu Chiến được chụp ảnh trên phim trường Niềm vui cuộc sống mùa 2, mặc một chiếc áo khoác lông vũ dày, mang theo 2 túi lớn đựng túi sưởi tay và phát cho các diễn viên quần chúng đang run rẩy vì lạnh. Những mảnh ghép hậu trường này tạo nên một bức tranh 3 chiều và chân thực về hệ sinh thái của ngành công nghiệp giải trí. Trong ngành công nghiệp giải trí Trung Quốc ngày nay, dữ liệu có thể bị làm giả, các chủ đề thịnh hành có thể được mua bán và thậm chí nước mắt của người hâm mộ cũng có thể bị thao túng thông qua kịch bản. Nhưng đằng sau thứ vốn liếng lạnh lùng, tính toán ấy, một điều gì đó không thể định lượng đang âm thầm chảy trôi. Ví dụ như câu nói hào hiệp của Dương Tử, bạn của chị Tử, và hình vẽ chibi tinh nghịch của Tiêu Chiến trên bảng vẽ của anh ấy. Chúng giống như những viên sỏi ném xuống hồ, tạo nên những gợn sóng của bản chất con người trong chiều sâu không thể dò tìm của ngành giải trí. Khi chúng ta bàn luận về cách người nổi tiếng đối xử với người khác, thực chất chúng ta đang nói về điều gì? Có phải chúng ta đang ghen tị với những bữa ăn miễn phí ở Haidilao và Starbucks, hay tò mò xem ai mới thực sự là kẻ ngốc? Có lẽ không phải cả hai. Trong thời đại khan hiếm sự chú ý này, công chúng quan tâm hơn đến việc xem những người có nguồn lực khổng lồ đối xử với những người không có gì như thế nào. Quan sát này, với sự tương phản rõ rệt, tạo nên lễ hội ẩn giấu nhất trong văn hóa người hâm mộ đương đại. Một bảng vẽ được đóng khung, một mẩu giấy ghi chú, bạn của chị Tử, một chai nước khoáng mờ giờ. Những vật dụng nhỏ bé này lặng lẽ tỏa ra sự ấm áp ở những góc khuất không bị ánh đèn sân khấu chiếu rọi. Khi Tiêu Chiến và Dương Tử tái xuất trên thảm đỏ trước ống kính với hình ảnh hào nhoáng, những người lao động bình dân từng nhận thức ăn từ họ sẽ thể hiện cảm xúc như thế nào?
Bye.